Gia đình tôi có chuyến du lịch Singapore là do cô bạn của vợ tôi tên là Tạ Thanh An mách cho cách mua vé khuyến mại Sài Gòn Singapore của hãng Tiger với giá khứ hồi là 700.000 đồng một người, tương đương 34 đô la Mỹ, còn rẻ hơn cả tàu phà Sài Gòn đến Nha Trang. Bạn xe hả? Để đi đến nơi chắc bạn đi đâu bầu chứ. Đây. Vũ Tuấn cũng là người đón bé Bo từ bệnh viện Việt Pháp về nhà vào tháng 1 năm 2014. Đến bây giờ Bo ăn nhiều trứng nhớn và thấy rất cảm ơn vợ chồng Tuấn An. Từ chiều mọi người hẹn nhau ra vịnh Marina xem pháo hoa, dự kiến bắn vào lúc 20 giờ. Nhưng vì sợ đông người không có chỗ nên hẹn nhau 16 giờ có mặt ở chỗ sư tử biển phun nước rồi đi dạo quanh vịnh, kiếm chỗ ngồi đẹp để lai rai và ngắm pháo hoa. Nguyệt Anh dẫn cả đoàn đi một vòng bờ vịnh. Nhân dịp 50 năm ngày lập quốc, Singapore tổ chức 50 điểm vui chơi và xem pháo hoa quanh bờ vịnh Marina. Đánh số từ điểm 1 đến 50. Anh dẫn cả đoàn từ vị trí số 1 ở sư tử biển phun nước qua số 18 vòng đến số 32 khu bảo tàng khoa học, quãng đường dài khoảng 4 đến 5 cây số. Hai bà già Phương Lý, Thanh An chùn cả chân nhưng không dám phàn nàn con gái bé nhỏ. Cuối cùng bé đưa lên Marina Bay Sands, gần như một ban công rất lớn ở trên không, cao hơn mặt vịnh khoảng 40 mét, có thể ngắm toàn cảnh vịnh Marina. Rất tuyệt vời, chỉ có là mua đồ ăn đồ uống rất khó khăn do quá đông khách. Marina Bay Sands là tổ hợp kinh doanh trên bờ vịnh ở trung tâm thành phố, được coi là biểu tượng mới của du lịch Singapore, vốn đầu tư 5,7 tỷ đô, gồm 3 tòa tháp cao 55 tầng với hotel 2.600 phòng, một khu trung tâm mua sắm với 300 cửa hàng và một tổ hợp casino vào top 3 thế giới, chỉ sau có Macau và Las Vegas. Năm 2005, Thủ tướng Lý Hiển Long công bố quyết định phát triển khu resort phức hợp. Đến năm 2006 chọn nhà đầu tư, 2010 đã đi vận hành với một cái quy mô khổng lồ,
và doanh thu 2013 của Marina Bay Sands đã là 3,25 tỷ đô, một con số làm hoa mắt các nhà đầu tư. Tại khu Marina Bay Sands, từ bể bơi trên sân thượng có thể ngắm toàn cảnh thành phố và có một ban công có thể chứa vài ngàn người lên ngắm cảnh, chụp ảnh, quay phim toàn vịnh ở khu trung tâm. Năm 2012, gia đình tôi đã lên tham quan hồ bơi siêu lớn ở trên sân thượng tòa nhà này và năm nay đến đây để xem pháo hoa. Gần cầu có nhà hát Hai Con Sò, cũng là điểm kiến trúc độc đáo ở Singapore. Chúng tôi đã vào trong nhà hát này và thấy đó là một quần thể nhiều siêu thị, các khu triển lãm, bảo tàng. Nhưng ban đêm đúng là long lanh hơn, nhất là nhìn từ sân thượng của Marina Bay Sands. Trong nhau uống hả? Ơi, có buồn không? Không đâu, thằng này. Bờ chứ cái này cái chợ con là quần áo. 8 giờ kém 5 mình đó. Rồi số này đi chơi. Dạ cô Đồng. Ôi mày đừng sợ bò, mày ăn đi, mày ăn đi, cho mày ăn đi. Đưa mẹ, đưa mẹ.
sân bãi ở trên trời này, lúc bắn pháo hoa rất phấn khởi, nhiều điều lạ lùng quá. Những cuối buổi bắn pháo hoa, khói bay lên mù mịt ở không gian, tiếng động vang trời, bò cũng khóc vì sợ. Có gì thích chỗ này. Đi đi. Con lên xe hay là con bé? Cầu Helix là một cầu đi bộ nối hai bờ vịnh Marina, khai trương năm 2010, cũng là điểm du lịch nổi tiếng ở Singapore. Cầu dài 280m, kế hình dạng vận tốc như cấu trúc ADN trong gen người. Các tính năng chiếu sáng kết thúc nhấn mạnh các đường cong của gen người. Cầu Helix được chế tạo từ khoảng 1.650 tấn thép không rỉ, với trình độ thẩm mỹ thi công rất cao. Chúng tôi đã đi qua cầu này vài lần, thấy buổi tối kỹ thuật ánh sáng làm cho cầu ấn tượng hơn ban ngày nhiều. Chúng tôi quay về nhà bằng xe taxi. Ở Singapore, giá taxi khá cao. Bước lên xe là chịu phí ban đầu 3,6 đô Sing, tương đương với 60.000 đồng, chứ không phải là 11.000 như ở Việt Nam ta. Còn nếu đi vào giờ cao điểm trưa và cao điểm tối sẽ phải cộng thêm 40% phí nữa. Lái xe taxi phần lớn là khoảng 55 đến 65 tuổi, chủ yếu là người gốc Hoa. Họ bảo bọn trẻ không lái taxi vì người Singapore mà làm nghề này thì thu nhập thấp, nộp rất nhiều loại phí. Ông lái xe nào cũng bảo sống ở đất Singapore này chẳng dễ dàng gì. Tự nhiên lại muốn hô Việt Nam muôn năm, dù thu nhập bình quân đầu người chỉ là 2.000 đô la một năm so với con số 40.000 đô của Singapore.